Có những người phụ nữ cả đời chỉ tin tưởng một người bạn thân. Và cũng có những người đàn ông luôn nghĩ rằng chỉ cần mình không làm gì sai thì gia đình sẽ chẳng thể nào tan vỡ. Hương cũng từng nghĩ như vậy. Cô có một người chồng mà mình yêu, một cậu con trai ngoan và một mái nhà nhỏ với giàn hoa giấy hồng trước cửa. Cuộc sống của họ không giàu có, nhưng đủ bình yên, cho đến khi Tuyết, người bạn thân mà Hương tin tưởng nhất, bắt đầu xuất hiện thường xuyên hơn trong căn nhà ấy. Ban đầu chỉ là những bữa cơm, những lần ghé chơi, những câu nói đùa, một cái chạm tay tưởng như vô tình, một ánh mắt kéo dài thêm vài giây. Không ai nghĩ đó là khởi đầu của một bi kịch. Ngay cả Hùng cũng không nhận ra rằng người phụ nữ đang đứng trước mặt mình mỗi ngày lại đang âm thầm tìm cách bước vào cuộc hôn nhân của anh. Cho đến một đêm mưa, Hùng nhận được cuộc gọi của Tuyết và anh đã lái xe đến gặp cô. Điều đáng sợ nhất là Hùng chưa từng nghĩ mình sẽ phản bội vợ. Nhưng khi đứng trước người phụ nữ đang cố tình quyến rũ mình, anh mới nhận ra có những ranh giới, nếu không chủ động bước lùi lại, chỉ một khoảnh khắc yếu lòng cũng đủ khiến cả một gia đình phải trả giá. Vậy Hương sẽ phát hiện ra chuyện gì? Tuyết thực sự muốn cướp chồng của bản thân đến mức nào? Và quan trọng nhất, sau tất cả, Hương có thể tha thứ cho người chồng đã từng rung động trước chính bản thân của mình hay không? Mời bạn cùng lắng nghe câu chuyện Bạn thân của vợ cố tình quyến rũ chồng ngay sau đây. Chương 1. Giàn hoa giấy trước hiên nhà. Tôi biết câu chuyện này qua một người quen trong gia đình Hùng. Nhưng càng về sau, khi nghe Hùng kể lại từng chuyện, tôi mới hiểu có những cuộc hôn nhân không tan vỡ vì một biến cố quá lớn. Nó có thể bắt đầu từ một câu nói, một ánh mắt, một lần chạm tay tưởng như vô tình. Hoặc đơn giản là một người thứ ba xuất hiện đúng vào lúc hai vợ chồng đang có một khoảng trống mà chính họ cũng không nhận ra. Nhà Hùng nằm trong một con phố nhỏ, không quá xa trung tâm thành phố. Ngôi nhà chỉ 2 tầng, mặt tiền hẹp nhưng sạch sẽ. Trước cửa có một dàn hoa giấy màu hồng mà Hương chăm rất kỹ. Mỗi sáng, trước khi đi làm, Hương thường đứng dưới giàn hoa, tay cầm bình tưới nước, mái tóc buộc gọn sau gáy. Hùng nhiều lần trêu vợ, em chăm hoa còn kỹ hơn chăm chồng. Hương chỉ cười, anh có chân tay đầy đủ. Hoa thì không tự đi uống nước được. Hùng cười lớn. Thế anh có được tưới không? Anh uống cà phê rồi còn gì? Hùng cười và tiến lại gần vợ. Anh lấy tay phủi phủi chiếc lá khô trên tóc vợ và nói, anh đi nhé. Hai vợ chồng vẫn nói với nhau như vậy. Không phải kiểu vợ chồng lúc nào cũng ngọt ngào, nhưng cũng chưa bao giờ đến mức lạnh nhạt. Hùng 40 tuổi, làm kỹ sư xây dựng. Công việc khiến anh thường xuyên phải đi công trình, gặp khách hàng, làm việc với đội thợ. Anh là kiểu đàn ông hướng ngoại, thích nói chuyện, thích tụ tập trong nhóm bạn. Hùng thường là người chủ động rủ mọi người đi ăn. Hương thì ngược lại. Cô 38 tuổi, làm công việc văn phòng, thích đọc sách, thích thơ, thích những buổi tối yên tĩnh. Hương không thích những cuộc nhậu kéo dài, không thích những nơi quá đông, càng không thích việc chồng về nhà muộn rồi kể chuyện công việc bằng một tràng dài mà cô chẳng hiểu hết. Nhưng Hương thương chồng. Cô chưa từng kiểm soát Hùng, cũng chưa từng hỏi anh từng phút đang ở đâu. Họ có một cậu con trai tên Hiếu, 13 tuổi. Hiếu ít nói hơn những đứa trẻ cùng tuổi. Có lẽ vì từ nhỏ đã chứng kiến bố mẹ khác nhau quá nhiều. Hùng sôi nổi, Hương trầm lặng. Hai người giống như hai chiếc đồng hồ chạy cùng một căn nhà, nhưng luôn lệch nhau vài phút. Và rồi Tuyết xuất hiện thường xuyên hơn. Tuyết là bạn thân của Hương từ thời đại học. Hai người từng học cùng lớp, từng ở chung phòng trọ, từng khóc với nhau vì những chuyện tình cảm thời trẻ. Hương tin Tuyết gần như tuyệt đối. Tuyết cũng thường xuyên đến nhà Hương. Có hôm cô đến ăn cơm, có hôm chỉ ghé qua uống trà. Có hôm Hương bận, Tuyết tự nhiên bước vào nhà như người trong gia đình. Hùng vốn không thấy có gì bất thường, anh vẫn gọi Tuyết là bạn của vợ. Cho đến một buổi tối, hôm đó Hương có việc ở cơ quan nên về muộn. Hùng đang ngồi ngoài phòng khách xem bóng đá thì nghe tiếng chuông cửa. Anh mở cửa, Tuyết đứng bên ngoài. Cô mặc một chiếc váy đơn giản,
trên tay cầm túi thức ăn. Anh Hùng. Tuyết đấy à? Hương chưa về đúng không? Chưa. Tuyết giơ túi lên. Em mua ít đồ ăn. Nghĩ hai bố con chắc chưa ăn nên mang qua. Hùng nhận lấy. Thế cảm ơn em. Tuyết nhìn vào trong. Hiếu đâu? Trên phòng học bài. Vậy em vào nhé. Ừ. Tuyết bước vào. Cô đặt túi thức ăn xuống bàn rồi nhìn quanh. Nhà anh lúc nào cũng sạch nhỉ? Hùng cười. Em phải hỏi Hương. Anh mà làm thì chắc chẳng sạch được thế này. Tuyết bật cười. Anh cũng biết chuyện đấy. Cô đi vào bếp. Hùng đi theo. Tuyết lấy từng món ra. Anh lấy giúp em cái đĩa. Ở tủ trên gần bên em đó. Tuyết với tay lên. Chiếc đĩa nằm hơi sâu. Cô kiễng chân. Hùng đứng phía sau theo phản xạ đưa tay lên lấy giúp. Khoảng cách giữa hai người rất gần. Tuyết quay lại. Hai người nhìn nhau chỉ vài giây. Rồi Tuyết cười. Anh đứng gần thế làm em giật mình. Hùng lùi lại. Anh xin lỗi. Không sao. Tuyết cúi xuống tiếp tục lấy thức ăn. Một lúc sau, Hương về. Cô vừa bước vào nhà, đã thấy Tuyết đang ngồi cạnh bàn ăn nói chuyện với Hùng. Hương cười. Sao hôm nay mày sang sớm thế? Tao mang đồ ăn qua. Hương nhìn chồng. Anh ăn thử chưa? Chưa, chờ em. Tuyết nhìn Hương. Thấy chưa? Chồng mày tốt thế còn gì? Hương cười. Ừ, câu chuyện hôm ấy chỉ đơn giản như vậy. Không ai nghĩ gì. Nhưng chính những chuyện nhỏ như vậy sau này lại trở thành những mảnh ghép mà Hương không thể nào quên. Chương 2. Một bàn tay đặt nhầm chỗ. Sau lần đó, Tuyết ghé nhà Hùng. Hương thường xuyên hơn. Ban đầu Hương còn vui. Cô nghĩ bạn thân sang chơi thì nhà có thêm tiếng cười. Tuyết hoạt bát. Hương vốn ít nói nên mỗi khi Tuyết tới, hai người thường ngồi trong bếp nói chuyện hàng giờ. Có điều Hùng bắt đầu để ý đến Tuyết. Không phải theo kiểu yêu đương, ít nhất lúc đầu anh vẫn nghĩ như vậy. Tuyết nói chuyện rất có duyên, cô hay trêu Hùng. Hùng nói gì cô cũng biết cách đáp lại. Một tối, cả ba người ngồi ăn cơm. Hiếu đi học thêm. Tuyết vừa ăn vừa hỏi. Anh Hùng, công trình dạo này thế nào? Cũng bình thường thôi. Nghe Hương nói anh sắp được lên quản lý hả? Chắc chưa đâu, còn lâu. Anh giỏi thế mà cứ khiêm tốn. Hương gắp thức ăn cho chồng. Anh ấy mà giỏi gì? Về nhà cái gì cũng gọi vợ. Hùng lập tức phản ứng. Cái này em nói oan nha. Tuyết cười. Chồng thì gọi vợ chứ gọi ai giờ? Hương nhìn bạn. Hùng lên tiếng hỏi Tuyết. Thế em bao giờ lấy chồng? Tuyết khựng lại một chút. Em chưa tìm được người. Hùng vô tư. Hay tại tiêu chuẩn cao quá? Tuyết nhìn anh. Biết đâu người em cần tìm đang ngồi trước mặt em thì sao? Hùng bật cười. Hương cũng cười. Chỉ có Tuyết không cười lâu. Cô nhìn Hùng thêm một giây rồi cúi xuống. Hương hoàn toàn không để ý. Sau bữa cơm, Hương vào bếp rửa bát. Tuyết ngồi ngoài phòng khách với Hùng. Cô hỏi. Anh Hùng này, sao? Anh có bao giờ thấy Hương khó hiểu không? Hùng ngẩng lên. Ý em là sao? Cô ấy ít nói quá. Anh có thấy cô ấy vô tâm không? Hùng im lặng. Câu hỏi đó chạm đúng vào một điều anh từng nghĩ nhưng chưa bao giờ nói ra. Hương không vô tâm. Nhưng anh có thấy cô ấy hiểu anh không? Hùng không trả lời. Tuyết nghiêng người. Em chỉ hỏi vậy thôi. Hùng cười gượng. Vợ chồng sống với nhau lâu rồi, đâu cần lúc nào cũng phải nói. Tuyết nhìn anh. Nhưng đàn ông cũng cần được quan tâm mà. Hùng nhìn bạn của vợ. Lần đầu tiên anh cảm thấy câu nói ấy khiến mình khó chịu. Nhưng cũng có một chút gì đó dễ chịu. Hương từ trong bếp đi ra. Hai người nói chuyện gì thế? Không có gì. Tuyết đứng dậy. Tao về đây. Hương ngạc nhiên. Muộn rồi, ở lại ngủ cũng được. Thôi, mai tao có việc. Tuyết đi ra cửa. Trước khi bước ra, cô quay lại nhìn Hùng. Anh nhớ ngủ sớm nhé. Hùng gật đầu. Hương đứng bên cạnh. Cánh cửa đóng lại. Hương quay sang chồng. Bạn em dạo này có vẻ lạ. Hùng hỏi. Lạ gì? Không biết. Em cứ thấy sao? Em nghĩ nhiều thôi. Hương im lặng. Cô không nói thêm. Nhưng tối hôm ấy, khi nằm trên giường, Hương quay lưng về phía chồng. Hùng nằm phía bên kia.
Giữa hai người chỉ cách một khoảng chưa đến nửa mét, nhưng không ai nói gì. Một tuần sau, Hùng gặp sự cố ở công trình. Anh bị đau lưng do bê vật liệu cùng đội thợ. Không nghiêm trọng nhưng phải nghỉ vài ngày. Hương bận công việc nên tối đó về muộn. Tuyết biết chuyện. Cô gọi điện. Anh đau lưng thật à? Ừ, không sao. Anh có thuốc chưa? Rồi, để em mang cháo qua. Không cần đâu, anh cứ để em mang. Khoảng nửa tiếng sau, Tuyết tới. Hùng mở cửa. Tuyết nhìn anh đi đứng kiểu gì mà thành thế này? Anh không sao. Không sao mà đi còn khập khiễng. Tuyết đặt hộp cháo xuống. Ngồi xuống. Hùng ngồi. Tuyết lấy thuốc ra. Anh uống chưa? Chưa. Thế uống đi. Hùng cười. Em giống Hương quá. Tuyết khựng lại. Em mà giống Hương thì tốt. Ý anh là... Em hiểu. Tuyết ngồi xuống bên cạnh. Cô nhìn anh. Anh Hùng. Sao, anh có bao giờ thấy mệt vì phải mạnh mẽ trước mặt mọi người không? Hùng nhìn cô. Câu hỏi ấy khiến anh bất ngờ. Không hiểu sao anh không trả lời ngay. Tuyết cười nhẹ. Thôi, ăn cháo đi. Lúc cô đứng dậy, bàn tay vô tình chạm vào vai anh. Nhưng lần này cô không rút lại ngay, Hùng cũng không tránh. Chỉ vài giây. Rồi Tuyết bước ra cửa. Hùng ngồi một mình. Anh nhìn hộp cháo. Trong lòng có một cảm giác rất lạ. Anh biết mình không nên để ý. Nhưng anh vẫn nhớ ánh mắt của Tuyết. Chương 3. Người vợ bắt đầu nghi ngờ. Hương bắt đầu nhận ra sự thay đổi vào một buổi sáng. Cô đang pha cà phê thì nghe tiếng điện thoại của Hùng rung. Hùng đang tắm. Màn hình hiện lên một tin nhắn. Tối nay anh có ở nhà không? Không có tên, chỉ có một biểu tượng nhỏ ở cuối. Hương không mở tin nhắn. Cô cũng không muốn đọc. Nhưng vài giây sau, điện thoại lại rung. Em muốn nói chuyện với anh. Hương nhìn màn hình. Trong đầu cô hiện lên rất nhiều suy nghĩ. Nhưng rồi cô đặt điện thoại xuống. Khi Hùng bước ra, cô chỉ hỏi, ai nhắn anh thế? Không biết. Hùng cầm điện thoại lên. Nhìn tin nhắn. Tuyết. Hương im lặng. Nó nhắn gì? Chắc chuyện công việc. Hùng nói hơi nhanh. Hương nhìn chồng. Bạn em làm gì có chuyện công việc với anh cũng không biết. Cô không hỏi nữa. Nhưng từ hôm đó, Hương bắt đầu quan sát, không phải theo kiểu lục điện thoại. Cô chỉ để ý. Tuyết đến nhà. Hùng vui hơn bình thường. Tuyết kể chuyện. Hùng cười nhiều. Tuyết chạm nhẹ vào cánh tay anh khi nói chuyện. Hương nhìn thấy. Nhưng Tuyết luôn làm mọi thứ rất tự nhiên. Một cái chạm vai, một lần kéo tay, một lần đứng quá gần, không có hành động nào đủ rõ để Hương có thể chất vấn. Cho đến một buổi tối mưa, Hương về nhà sớm hơn thường lệ. Cô mở cửa, phòng khách không bật đèn. Tuyết đang đứng cạnh cửa sổ, Hùng đứng phía sau cô, hai người nói chuyện rất nhỏ. Hương dừng lại, Tuyết quay đầu. Ơ, Hương, Hùng cũng quay lại. Sao hôm nay em về sớm? Hương đặt túi xuống. Em không được về sớm à? À, anh không có ý đó. Tuyết bước tới. Tao vừa ghé qua. Hương nhìn cô. Ừ, không khí trong nhà bỗng nhiên rất khác. Tuyết nói. Thôi tao về. Hương không giữ. Ừ, Tuyết đi. Hùng đóng cửa. Hương đứng yên. Một lúc sau cô hỏi. Hai người vừa nói gì? Chuyện linh tinh. Chuyện gì? Thì chuyện công việc. Hương quay sang. Anh nói dối em. Hùng cau mày. Anh nói thật. Em biết anh. Thế em muốn anh nói gì? Hương im lặng. Hùng cũng im lặng. Cuối cùng Hương nói. Em không thích Tuyết ở gần anh như vậy. Hùng thở dài. Tuyết là bạn thân của em mà. Chính vì là bạn thân nên em mới đau. Hùng nhìn vợ. Em ghen à? Hương cười nhạt. Em không biết. Rồi cô đi vào phòng. Hùng đứng lại. Anh không đuổi theo. Đêm đó, hai vợ chồng ngủ riêng. Lần đầu tiên sau mười mấy năm cưới nhau. Ngày hôm sau, Hùng gặp Tuyết. Anh nói, em đừng qua nhà anh thường xuyên nữa. Tuyết nhìn anh. Vì Hương. Ừ. Anh sợ vợ ư? Không. Thế sao phải tránh em? Vì anh không muốn cô ấy buồn. Tuyết im lặng một lúc, rồi cười. Anh lúc nào cũng tốt, nghĩ cho người khác. Đừng nói kiểu đó. Em nói thật,
Tuyết tiến gần. Anh Hùng. Anh có biết tại sao em luôn muốn ở cạnh anh không? Hùng nhìn cô. Tuyết không trả lời. Cô chỉ cười rồi quay đi. Hùng đứng đó. Anh biết câu trả lời. Và chính điều đó làm anh sợ. Chương 4. Ranh giới. Từ hôm ấy, Hùng cố giữ khoảng cách. Anh không nhắn cho Tuyết. Không chủ động gọi. Khi Tuyết đến, anh tìm lý do ra ngoài. Hương nhìn thấy, cô tưởng mọi chuyện đã kết thúc, nhưng Tuyết không bỏ cuộc. Cô hiểu một điều, Hùng không phải người chủ động phản bội, nhưng anh đang thiếu một thứ trong cuộc hôn nhân. Đó là cảm giác được người khác ngưỡng mộ. Tuyết cho anh cảm giác ấy. Một buổi chiều, Hùng vừa tan công trình thì nhận được tin nhắn. Em đang ở quán cà phê gần chỗ anh ra gặp em một lát được không? Hùng định không trả lời, nhưng sau đó Tuyết gọi. Chỉ 5 phút thôi. Hùng đi. Quán vắng. Tuyết ngồi bên cửa sổ. Cô nhìn anh. Em tưởng anh không đến. Anh chỉ ghé một chút. Em biết. Tuyết đẩy một ly cà phê sang. Cho anh. Hùng ngồi xuống. Hai người nói chuyện. Ban đầu chỉ là chuyện công việc. Sau đó là chuyện gia đình. Tuyết hỏi. Anh có hạnh phúc không? Hùng đáp. Có. Anh chắc không? Tuyết cười. Anh lúc nào cũng trả lời nhanh. Hùng nhìn ra ngoài. Tuyết, chuyện này không nên tiếp tục. Chuyện gì? Em biết mà. Tuyết im lặng. Một lúc sau cô nói. Em xin lỗi. Hùng đứng dậy. Tuyết bất ngờ nắm lấy tay anh. Hùng nhìn xuống, buông ra. Tuyết không buông ngay. Anh có từng rung động với em không? Hùng im lặng. Chỉ một sự im lặng ngắn. Nhưng với Tuyết, thế là đủ. Cô cười buồn. Em hiểu rồi. Hùng rút tay lại. Anh phải về. Anh đi. Nhưng tối hôm ấy, anh không thể ngủ. Anh ghét bản thân vì đã không trả lời ngay. Bởi nếu không có chút rung động nào, lẽ ra anh phải nói không ngay lập tức. Trong khi đó, Hương bắt đầu nhận thấy chồng thay đổi. Anh vẫn về nhà, vẫn ăn cơm, vẫn hỏi con học hành. Nhưng ánh mắt không còn vô tư như trước. Một tối, Hương hỏi, anh có chuyện gì phải không? Không, anh đừng nói không. Hùng nhìn vợ, anh chỉ mệt. Hương gật đầu, cô không ép. Nhưng đêm đó, Hương lấy từ ngăn kéo ra một quyển sổ cũ. Đó là quyển sổ Hùng từng viết cho cô khi mới cưới. Ngày ấy anh viết, anh không hứa cuộc đời mình sẽ không có lúc khó khăn. Anh chỉ hứa khi có chuyện, anh sẽ nói với em trước. Hương đọc đi đọc lại, rồi cô khép sổ. Cô không biết lời hứa ấy đã bị phá từ lúc nào. Chương 5. Cậu con trai 13 tuổi. Hiếu là người đầu tiên nhận ra bố mẹ không còn nói chuyện như trước. Một tối, cả nhà ăn cơm. Hùng gấp thức ăn cho con. Ăn đi con. Hiếu gật đầu. Hương ngồi đối diện. Cô gần như không nói. Một lúc sau Hiếu hỏi. Mẹ, dì con, sao dạo này mẹ không cười? Hương khựng lại. Hùng cũng nhìn con. Con hỏi gì kỳ vậy? Hiếu nhìn bố. Con thấy mà. Không ai nói. Hiếu cúi xuống ăn. Một lát sau cậu nói. Con không thích nhà mình. Im lặng. Câu nói ấy khiến Hương dừng đũa. Hùng nhìn con. Ba mẹ không sao. Hiếu cười nhẹ. Ba mẹ cứ nói câu đó mỗi khi có chuyện. Hùng không trả lời. Đứa trẻ 13 tuổi cúi xuống. Con không cần ba mẹ phải lúc nào cũng vui. Cậu ngẩng lên. Nhưng đừng bắt con phải giả vờ là mọi thứ bình thường. Cả bàn ăn im lặng. Đó là lần đầu tiên Hùng cảm thấy xấu hổ. Không phải vì Hương, không phải vì Tuyết, mà vì con trai mình đã nhìn thấy những thứ người lớn cố giấu. Vài ngày sau, bà Hồng đến nhà. Bà Hồng là mẹ Hùng 64 tuổi. Bà ít nói, nhưng rất tinh ý. Vừa bước vào, bà đã nhận ra không khí khác thường. Hương vẫn pha trà cho mẹ chồng như mọi lần. Mẹ uống trà nhé. Bà Hồng cầm chén. Bà nhìn Hương. Con gầy đi. Hương cười. Con vẫn vậy mà mẹ. Bà Hồng không hỏi ngay. Đến tối, khi Hùng đang đưa Hiếu đi mua đồ, bà mới nói. Hương. Dạ, có chuyện gì?
Hương im lặng. Bà Hồng nhìn con dâu, con không cần bên thằng Hùng. Hương ngẩng lên. Mẹ, nhưng cũng đừng vội kết luận nếu chưa biết chuyện rõ ràng. Nước mắt Hương bắt đầu rơi. Mẹ biết gì rồi sao? Chưa. Bà Hồng đặt tay lên tay cô. Nhưng mẹ biết con. Hương khóc. Cô kể mọi chuyện, không thêm bớt, không nói xấu Tuyết, chỉ nói những điều mình đã nhìn thấy. Bà Hồng nghe xong rất lâu, cuối cùng bà hỏi, con còn yêu nó không? Hương không trả lời ngay, rồi cô gật đầu. Còn. Bà Hồng thở dài. Vậy thì đừng quyết định khi đang đau. Hương lau nước mắt. Con sợ con không chịu nổi. Bà Hồng nhìn ra dàn hoa giấy ngoài cửa. Một gia đình có lúc giống dàn hoa kia. Hương nhìn mẹ chồng, muốn nó sống thì phải chăm cả gốc lẫn cành. Bà dừng lại. Nếu có cành bị bệnh thì phải cắt. Hương không nói. Cô hiểu mẹ chồng đang nói gì. Chương 6. Đêm mưa. Tuyết quyết định đánh cược lần cuối. Hôm đó trời mưa rất lớn. Hùng đang ở công trình thì nhận được cuộc gọi. Giọng Tuyết run run. Anh Hùng. Có chuyện gì? Em gặp chuyện. Chuyện gì? Em đang ở nhà một mình. Hùng im lặng. Em bị ngã. Hùng hỏi địa chỉ. Tuyết nói. Anh lái xe đến. Tuyết mở cửa. Cô mặc một chiếc áo mỏng, tóc hơi ướt. Em không sao chứ? Em đau chân. Hùng đỡ cô ngồi xuống. Để anh xem. Tuyết nhìn anh. Anh vẫn đến. Em gọi anh. Em biết. Hùng kiểm tra cổ chân. Không có dấu hiệu nghiêm trọng. Chắc chỉ bong gân nhẹ. Tuyết nhìn anh. Anh ở lại một chút được không? Không. Trời đang mưa. Anh phải về. Tuyết đứng dậy. Nhưng vừa bước được một bước, cô loạng choạng. Hùng theo phản xạ đỡ lấy. Hai người đứng rất gần. Tuyết ngẩng lên. Hùng nhìn cô. 1 giây. 2 giây. Tuyết đặt tay lên ngực anh. Hùng. Anh nắm lấy cổ tay cô. Đừng. Nhưng giọng anh không đủ cứng. Tuyết tiến gần hơn. Hùng nhắm mắt. Anh biết mình đang đứng ở ranh giới. Chỉ cần tiến thêm một bước là mọi thứ sẽ thay đổi. Và đúng lúc ấy, điện thoại Hùng rung. Tên hiện trên màn hình. Hương. Hùng mở mắt. Anh nhìn điện thoại, rồi nhìn Tuyết. Anh lập tức lùi lại. Anh phải về. Tuyết bật khóc. Anh yêu cô ấy đến thế sao? Hùng không trả lời. Anh có từng yêu em không? Hùng quay đi. Anh xin lỗi. Anh bước ra khỏi cửa. Ngoài trời mưa rất lớn. Hùng ngồi trong xe rất lâu. Anh không nổ máy. Anh nhìn hai bàn tay mình. Không có chuyện gì xảy ra. Nhưng chính vì chưa xảy ra, nên anh càng thấy mình may mắn. Anh gọi cho Hương. Cô nghe máy. Alo, em đang ở đâu? Ở nhà. Anh về. Ừ. Hùng lái xe về. Nhưng khi anh mở cửa, Hương đang ngồi trong phòng khách. Trước mặt cô là một chiếc điện thoại. Hùng đứng chết lặng. Hương hỏi. Anh vừa ở đâu? Anh đừng nói dối nữa. Hùng im lặng. Hương đứng dậy. Em biết Tuyết gọi anh. Hùng nhìn vợ. Em nghe máy của anh. Không. Hương lắc đầu. Em không cần. Cô lấy từ túi ra một chiếc điện thoại khác. Chiều nay Tuyết gửi nhầm cho em một đoạn tin nhắn. Hùng tái mặt. Tin nhắn chỉ có vài chữ. Em nhớ cảm giác anh đứng gần em lúc nãy. Hương nhìn chồng. Em muốn nghe chính miệng anh nói. Hùng cúi đầu. Anh đã có rung động. Hương nhắm mắt. Một giọt nước mắt rơi xuống. Anh đã phản bội em chưa? Hùng nói rất chậm. Chưa. Hương nhìn anh. Nhưng anh đã nghĩ đến chuyện đó. Hùng không thể nói dối. Ừ. Hương quay mặt đi. Lần đầu tiên trong nhiều năm, cô không khóc thành tiếng. Chỉ đứng đó, im lặng. Sự im lặng ấy khiến Hùng đau hơn bất kỳ lời trách móc nào. Chương 7. Sự thật trên bàn ăn. Hôm sau, Hương gọi Tuyết đến nhà. Tuyết đến. Cô không nghĩ Hương biết nhiều như vậy. Ba người ngồi trong phòng khách. Không có tiếng tivi, không có tiếng cười. Hương đặt điện thoại xuống bàn. Tao muốn mày nói thật. Tuyết nhìn Hùng. Hùng không nhìn cô. Hương hỏi. Mày có yêu chồng tao không? Tuyết im lặng. Một lúc sau cô nói.
Có. Hùng ngẩng lên. Tuyết tiếp tục. Tao biết tao sai. Hương hỏi. Vậy tại sao? Tuyết cười buồn. Vì tao ghét nhìn mày có tất cả. Hương sững người. Mày nói gì? Tao không có gia đình. Tuyết nhìn xuống tay. Còn mày có chồng, mày có con, mày có một căn nhà. Tao từng nghĩ mày tốt số, chẳng cần làm gì mà vẫn có tất cả. Hương bật cười trong nước mắt. Thế nên mày muốn lấy chồng tao? Tuyết không trả lời. Hương hỏi tiếp. Tao đã làm gì có lỗi với mày? Không làm gì cả. Vậy tại sao mày lại thế với tao? Tuyết cúi đầu. Vì tao ích kỷ. Căn phòng im lặng. Hùng đứng dậy. Tuyết, chuyện này dừng lại. Tuyết nhìn anh. Anh nói thật lòng. Vậy những lần anh nhìn em? Hùng im lặng. Tuyết cười. Anh cũng đâu hoàn toàn vô tội. Anh biết. Hùng không phủ nhận. Anh sai vì đã để bản thân rung động. Hương nhìn chồng. Cô không nói gì. Tuyết đứng dậy. Xin lỗi. Hương nói. Tao không biết có thể tha thứ cho mày không? Tuyết gật đầu. Tao hiểu. Cô đi ra. Cánh cửa đóng lại. Hùng và Hương ngồi đối diện nhau. Hương nói. Anh có muốn ly hôn không? Hùng giật mình. Không. Vậy giờ anh muốn gì? Anh muốn sửa sai. Hương nhìn anh. Anh nghĩ sửa là được sao? Anh không biết. Hùng nói thật. Nhưng anh muốn sửa. Hương bật khóc. Em sợ lắm. Hùng ngồi xuống đối diện cô. Anh biết. Em sợ sau này, mỗi khi anh cầm điện thoại, em sẽ nghĩ đến Tuyết. Anh xin lỗi. Em sợ khi anh đi công trình, em lại nghĩ anh đang ở đâu. Anh sẽ nói cụ thể cho em biết anh đang ở đâu. Em sợ em không còn tin anh. Hùng cúi đầu. Anh biết. Hương hỏi. Vậy anh định làm gì? Hùng đáp. Không giấu em nữa. Có gì anh cũng nói với em. Chương 8. Dàn hoa giấy. Những ngày sau đó không dễ dàng. Hùng không liên lạc với Tuyết. Không phải vì Hương yêu cầu, mà vì chính anh biết nếu còn giữ một cánh cửa thì gia đình sẽ không bao giờ có cơ hội lành lại. Còn Hương không lập tức trở lại được như trước. Cô vẫn nói chuyện với chồng, vẫn nấu cơm, vẫn chăm sóc con. Nhưng khoảng cách giữa hai người vẫn tồn tại. Có hôm Hùng về nhà, thấy Hương đang tưới dàn hoa giấy. Anh đứng bên cửa. Hương! Anh giúp em nhé. Hương đưa bình tưới. Anh tưới bên kia. Hùng nhận lấy. Hai người đứng dưới giàn hoa. Không ai nói thêm. Nhưng đó là lần đầu tiên, sau nhiều tuần họ cùng làm một việc nhỏ với nhau. Hiếu đứng trên tầng nhìn xuống. Cậu không nói gì. 1 tháng sau, Tuyết gửi cho Hương một tin nhắn. Xin lỗi. Chỉ 2 chữ. Hương đọc. Không trả lời. Cô xóa tin nhắn. Không phải vì ghét, mà vì cô chưa biết mình có thể tha thứ đến đâu. Bà Hồng thỉnh thoảng vẫn ghé nhà. Một hôm, bà thấy Hùng đang nấu cơm. Bà cười. Cuối cùng cũng biết vào bếp. Hùng nói. Con đang học làm việc nhà. Vì vợ. Hùng im lặng. Bà Hồng nhìn con trai. Không. Hùng ngẩng lên. Vì con. Bà Hồng gật đầu. Biết vậy là tốt. 3 tháng sau, cuộc sống trong căn nhà nhỏ dần trở lại. Không hoàn toàn như cũ, có lẽ cũng chẳng bao giờ như cũ. Nhưng Hùng bắt đầu biết ngồi xuống nghe Hương kể về một bài thơ cô vừa đọc. Hương cũng bắt đầu hỏi chồng về công trình. Hai người không còn cố chứng minh mình hiểu nhau. Họ học cách tò mò về nhau một lần nữa. Một tối cuối tuần, Hiếu đi học thêm về. Cậu đứng ngoài cửa nhìn bố mẹ đang ngồi dưới giàn hoa giấy. Hùng đang đọc một bài thơ Hương viết. Anh đọc rất chậm. Em viết lúc nào vậy? Hương cười. Lúc anh đi công trình. Hay đấy. Anh hiểu gì không? Không hiểu hết. Hương bật cười. Thế mà cũng khen. Hùng nhìn vợ. Anh không hiểu thơ. Nhưng anh hiểu em. Hương im lặng. Một lát sau cô nói. Anh đang học. Hùng gật đầu. Em cũng đang học. Em học gì? Học cách nói ra khi em buồn. Hùng cười. Thế là tốt. Hiếu đứng phía sau cánh cửa. Cậu không bước vào ngay. Chỉ nhìn hai người. Rồi cười. Có người từng hỏi Hùng. Nếu được quay lại ngày đầu tiên Tuyết xuất hiện trong nhà, anh có tránh cô ấy không? Hùng nói. Không biết.
Anh im lặng một lúc rồi nói tiếp, có lẽ tôi vẫn sẽ mở cửa, vì đó là bạn của vợ tôi, nhưng tôi sẽ biết đóng cánh cửa khác sớm hơn. Người ta hỏi, cánh cửa nào? Hùng nhìn xuống, cánh cửa trong lòng mình. Còn Hương thì không bao giờ nhắc lại chuyện Tuyết trước mặt Hiếu. Cô cũng không kể với người ngoài, nhưng mỗi khi có ai đó nói, bạn thân thì phải tin nhau. Hương chỉ cười, cô không phản bác, bởi cô từng tin một người bạn thân đến mức không bao giờ nghĩ người ấy có thể làm mình đau. Cũng từng tin chồng đến mức chưa bao giờ kiểm tra điện thoại. Sau tất cả, Hương hiểu rằng niềm tin không phải là thứ cứ trao một lần rồi mặc nhiên tồn tại mãi. Nó phải được giữ bằng những việc rất nhỏ. Một lời nói thật, một ánh mắt không né tránh, một cuộc trò chuyện khi hai người đang giận nhau, và đôi khi là biết dừng lại đúng lúc, trước khi một phút yếu lòng biến thành một sai lầm không thể quay lại. Chiều hôm ấy, Hương đứng dưới giàn hoa giấy. Một nhánh hoa bị khô, cô cắt nó đi. Hùng đứng bên cạnh. Em tiếc không? Hương nhìn nhánh hoa trên tay. Tiếc, vậy sao vẫn cắt? Hương mỉm cười. Vì để những nhánh khác còn sống. Hùng không nói gì. Anh chỉ đưa tay nhận lấy nhánh hoa khô từ tay vợ. Ngoài đường, nắng cuối ngày rơi xuống những cánh hoa màu hồng. Căn nhà nhỏ vẫn vậy. Phòng khách vẫn chiếc ghế cũ. Nhà bếp vẫn cái bàn ăn 4 người. Phòng ngủ vẫn 2 chiếc gối đặt cạnh nhau. Nhưng những con người sống trong đó đã khác. Họ hiểu rằng một gia đình không phải lúc nào cũng đẹp vì không có người thứ ba, mà đôi khi nó được giữ lại bởi khoảnh khắc một người biết mình đang đứng trước một ranh giới và quyết định quay về. Hùng đã quay về, nhưng Hương biết có những vết xước dù lành rồi vẫn để lại dấu. Cô không quên, chỉ là cô chọn không để quá khứ quyết định phần đời còn lại. Còn Tuyết, từ ngày ấy, cô không bao giờ bước qua cánh cổng có dàn hoa giấy hồng nữa. Có lẽ đó cũng là điều tốt, bởi có những cánh cửa trong cuộc đời, một khi đã đóng lại, không phải vì phía bên kia không còn gì đáng nhớ, mà vì nếu cứ mở ra, người ta có thể lại đánh mất chính mình. Và đôi khi, điều đau nhất trong một cuộc hôn nhân không phải là người thứ ba, mà là khoảnh khắc hai người từng rất yêu nhau nhận ra rằng họ đã im lặng với nhau quá lâu, đến mức một người ngoài cuộc chỉ cần nói đúng vài câu cũng có thể bước vào khoảng trống ấy. Nhưng nếu còn muốn giữ nhau thì vẫn còn một cách: ngồi xuống, nói thật, nhìn thẳng vào nhau và bắt đầu lại từ những điều nhỏ nhất, như cách Hùng và Hương đã làm. Từ một bữa cơm không còn im lặng, một câu hỏi thật lòng, một cái nắm tay, và một buổi chiều, hai người cùng đứng dưới giàn hoa giấy hồng trước cửa nhà. Không ai nói lời hứa lớn lao, chỉ cùng nhau tưới cây. Như thể cả hai đều hiểu rằng có những thứ từng suýt mất, nhưng nếu được chăm sóc đủ lâu, vẫn có thể nở hoa thêm một lần nữa. Vậy là câu chuyện của Hùng và Hương cũng đi đến hồi kết. Có lẽ điều đau lòng nhất trong một cuộc hôn nhân không phải là một người thứ ba xuất hiện, mà là khi hai người từng yêu nhau, lại vô tình để giữa họ xuất hiện một khoảng cách quá lớn. Hùng đã từng rung động, Hương đã từng tổn thương, Tuyết đã từng ích kỷ. Không ai hoàn toàn đúng, cũng chẳng có ai hoàn toàn vô tội. Nhưng sau tất cả, Hùng đã lựa chọn quay về, còn Hương lựa chọn cho chồng một cơ hội. Không phải vì cô đã quên, mà bởi cô hiểu rằng tha thứ không có nghĩa là xóa sạch những tổn thương đã xảy ra. Tha thứ đôi khi chỉ là quyết định không để một sai lầm phá hủy cả phần đời còn lại. Và có lẽ một gia đình muốn đi cùng nhau thật lâu, không cần những lời hứa quá lớn, chỉ cần khi có khoảng cách, họ chịu bước lại gần. Khi có hiểu lầm, họ chịu nói ra. Và khi đứng trước một cám dỗ, họ biết đâu mới là nơi mình thực sự muốn trở về. Nếu là bạn, trong hoàn cảnh của Hương, bạn có thể tha thứ cho chồng mình sau một lần rung động với chính bản thân của mình không? Hãy để lại suy nghĩ của bạn ở phần bình luận. Nếu bạn thích những câu chuyện gia đình đời thường, nhiều cảm xúc và những bài học đến từ chính những điều rất nhỏ trong cuộc sống, đừng quên đăng ký kênh Góc của Út
Nhấn thích video và chia sẻ câu chuyện này cho những người bạn yêu quý. Hẹn gặp lại bạn trong câu chuyện tiếp theo. Góc của Úc, nơi mỗi câu chuyện đều có một phần của cuộc đời chúng ta.